Xin chào! Cuộc phiêu lưu Tây trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ đi một vòng thành phố Siem Reap và chúng ta sẽ bắt đầu với Healing View, hay còn gọi là bảo tàng Pol Pot. Khi ở Siem Reap thì nhà mình chọn ở trong resort Grand Venus La Residence. Ở đây rất là sạch sẽ với nhiều cây xanh, phòng ốc cũng rộng rãi và dịch vụ rất là ổn. Hồ bơi khá là lớn và sạch sẽ. Cho nên sau một ngày vui chơi nóng nực, mình trở về và thư giãn ở trong hồ bơi thì rất là tuyệt. Trong suốt thời gian mình ở đây thì các bạn lễ tân nhà hàng rất là chuyên nghiệp và tận tình. Ngoài tư vấn chọn tour, sau đó thì các bạn còn hướng dẫn và hỗ trợ cho mình những cái lựa chọn phù hợp với sở thích của mình. Ví dụ như mình muốn trải nghiệm xe túc túc và bạn đã đặt cho mình một chiếc xe túc túc cho chuyến đi ngày hôm nay. Chiếc xe rất là đẹp. Theo một vòng thành phố thì điểm đến đầu tiên của Lê và Dano đó là bảo tàng Pol Pot. Những hình ảnh mà chúng ta vừa xem là hình ảnh của các sĩ quan, chiến sĩ Campuchia và Việt Nam hỗ trợ với nhau, hợp lực để có thể giải phóng đất nước, chống lại diệt chủng Pol Pot. Còn đây là những hình ảnh của diệt chủng Pol Pot xử tử những người dân một cách man rợ. Có rất nhiều hình ảnh hình phạt xử tử một cách dã man kinh khủng luôn. Nhưng mà Lê không muốn làm mất năng lượng của mọi người cho nên mình sẽ lướt qua nha. Đây là trang phục của người lính Campuchia ngày xưa. Trong những ngày Lê ở đây, một vài người Campuchia đã nói với Lê là họ rất biết ơn và đánh giá cao sự giúp đỡ của quân đội Việt Nam trong việc giải phóng diệt chủng Pol Pot. Họ thật sự không thể biết tương lai sẽ như thế nào dưới sự cai trị của chúng. Nhìn thành phố Siem Reap yên bình hôm nay, nhưng hiếm khi thấy một người già. Điều này đủ để hiểu thảm họa diệt chủng của những năm 70, 80 kinh hoàng đến như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ đến với khu khai quật hài cốt tập thể. Những người dân bé nhỏ đã không thể phản kháng chống lại quân đội Pol Pot. Hài cốt của họ hòa vào nhau dưới hố sâu, rất là thương tâm. Trên những bộ hài cốt này là chứng tích chứng minh những cái gì man rợ nhất, tàn bạo nhất. Cùng tham quan với Lê và Dano còn có rất nhiều du khách, ai cũng lặng đi, bàng hoàng và ngậm ngùi. Một vài chị bật khóc, Lê thì tự nhiên im lặng, buồn đến mức khuôn mặt trở nên khó coi, méo mó. Đầu óc thì trống rỗng đầy nỗi bi ai. Thật sự trong cuộc đời Lê chưa bao giờ nhìn thấy một hiện thực nào tàn bạo đến như vậy. What do you think about this place, brother? I think this place makes me feel sad for someone. A lot of people only die because of the Pol Pot. Pol Pot did war so dangerous. Pol Pot. Đây là tháp hộp sọ, bên trong có hàng ngàn hộp sọ xếp chồng lên nhau, xung quanh có các đền thờ trấn giữ với khói hương nghi ngút, bên trên có các tượng Phật và xung quanh đây có rất nhiều sư thầy luôn luôn cầu nguyện cho các linh hồn được an nghỉ. I didn't know a lot about Pol Pot and all that sort of stuff. There's some quite interesting stuff in there. If you ever find yourself in Siem Reap, come check it out. Healing View. Bây giờ chúng ta sẽ đến với làng dệt và các nghề thủ công làm bằng tay. Một số chị đang điêu khắc các vật phẩm bằng bạc và chị này thì đang ngồi xe sợi. Sợi lớn này sẽ được xe lại thành những sợi chỉ nhỏ và qua đây thì các chị sẽ quay tơ. So from there, then make it into smaller piece to put inside here. Sau khi tơ được quay ra thì sẽ canh khung và dệt vải. Anh ấy đang hướng dẫn về cách xỏ sợi chỉ vào trong con thoi. Còn Dano thì chia sẻ kỷ niệm vui của anh ấy khi trải nghiệm dệt vải ở làng Chăm Châu Phong. Nếu như mọi người chưa xem thì hãy thử xem video đó nhé. It's very thin. So this one comes from silkworm. Yeah, silkworm. Silkworm here. So nice. So one piece of cocoon can produce 350 to 400 meter. Really? Yeah. And one thread, Những sợi tơ thì được dệt ra từ các tổ kén của các con tằm. Đây là loại lụa thượng hạng siêu mát và rất là mềm mịn, nhẹ nữa. Bây giờ chúng ta sẽ đến với khâu nhuộm vải. Vải được nhuộm từ những cái loại rễ cây, vỏ cây, chiết xuất ra làm thành màu trong những cái chai như thế này nè. Vậy theo phương pháp truyền thống, làm sao để người ta làm ra những họa tiết, hoa văn? Here we also make the eco printing. See? We dye the leaf and then we print on silk. Yeah. So now we use the mulberry leaf. This one we
We dye into two color. Bây giờ chúng ta sẽ đến với khâu in hoa văn lá trên vải. Những chiếc lá thì được xếp vào những vị trí tùy mình mong muốn hoa văn như thế nào. Và có rất nhiều kích thước của các loại lá khác nhau. Our eco printing. So every piece is unique. Sau đó thì chúng ta mang đi hấp và sẽ thu được những hoa văn giống như hình chiếc lá. Nhìn rõ ra những cái vân lá luôn nha, rất là đẹp. Tuy nhiên trước khi hấp thì lá có thể màu xanh, nhưng mà sau khi hấp thì họa tiết nó sẽ chuyển sang màu vàng. Đây là cách làm thủ công của ngày xưa, 100% là tự nhiên. Thật là không có dễ dàng để sản xuất ra một tấm lụa như vậy, phải không nào? Sau đó chúng ta sẽ cuộn tròn tấm vải xung quanh một cái trụ gỗ và cố định hai đầu bằng cái lớp nhựa. Kế đến là công đoạn hấp trong một thời gian dài. Và ở Siem Reap thì chỉ có duy nhất một địa điểm có thể sản xuất vải lụa truyền thống 100% tự nhiên, đó là ở đây thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đi xem thành phẩm nhé. Long pot. And to get the color. Địa điểm kế tiếp là chúng ta sẽ đi tham quan hành cung hoàng gia. Và đây là các bức tượng ngự lâm quân của nhà vua nè. Ở Campuchia thì người dân rất là kính trọng và yêu quý đức vua và gia đình hoàng gia. Hoàng gia giống như là một biểu tượng về tinh thần, về niềm tin của người dân dành cho đất nước. Nhưng mà hoàng gia không có tham gia vào các hoạt động chính trị, kinh tế. Tuy vua và các thành viên hoàng gia hiện không có ở đây, nhưng mà mọi người vẫn luôn luôn giữ gìn sự trang nghiêm sạch sẽ để sẵn sàng chào đón đức vua hoàng gia và các vị khách quý. Ở bên trái hành cung hoàng gia có một ngôi chùa luôn nghi ngút khói hương và người dân về đây để chiêm bái và cầu nguyện. Phật giáo là tôn giáo chính, là đức tin của người dân Campuchia. Đây là chùa hoàng gia nên mỗi khi du khách đến tham quan chiêm bái sẽ được chào đón bằng âm nhạc hoàng gia truyền thống. Ở phía sau ngôi chùa hoàng gia này có một công viên với rất nhiều cây xanh cao lớn hàng trăm năm tuổi. Và điều đặc biệt là trên cây này có cả mấy chục ngàn con dơi. Bây giờ chúng ta sẽ đến với ngôi chùa Wat Phra Rom Rat. Đây là ngôi chùa tráng lệ được sơn son thiếp vàng đẹp nhất ở Siem Reap. Đây là một bức tượng Phật nằm rất là quý, có từ lâu đời và có một lối vào để người dân có thể cầu xin sự ban phước. Và đây là những bức tượng Phật ngọc. Những bức tượng Phật này được tạc ra từ đá quý. Lê đang đứng trước một bức tượng Phật ngọc để giới thiệu cho Donald về bức tượng Phật này. Lê đã thấy một bức tượng giống y hệt như vậy ở trên chùa Bái Đính. Hôm đi chùa Bái Đính thì Lê đã lên trên bảo tháp 14 tầng ở chùa Bái Đính. Và ở trên tầng thứ 14 có nhiều bức tượng Phật ngọc. Trong đó có một bức tượng Phật ngọc lớn và giống y hệt bức tượng này, được đề là Thủ tướng Campuchia kính tặng. Bây giờ chúng ta sẽ ngắm khuôn viên chùa và trên các bức tường xung quanh chùa là tái hiện lại cuộc đời của Đức Phật Thích Ca. Địa điểm kế tiếp mà Lê và Donald tham quan ở Siem Reap đó chính là bảo tàng chiến tranh. Đây là những cái khẩu pháo, bên kia là xe tăng bọc thép và rất nhiều phương tiện vũ khí ngày xưa như là xe tăng, pháo, thiết giáp, máy bay, đạn, bom. Và chúng ta cùng tham quan nhé.
Và kết thúc tour cuối ngày là mình sẽ đi tham quan chợ đêm Siem Reap, và đây là khu ăn uống, khu trưng bày, khu thương mại, mua sắm nè. Có một điều là khi Lê ở Việt Nam, nếu người nước ngoài đến Việt Nam du lịch và họ cười chào với mình thì Lê ngại và rụt rè trốn đi. Nhưng mà đến khi mình đi sang nước khác và một nụ cười, một niềm vui, một ánh mắt của người dân của nước khác với mình cũng rất là hạnh phúc, rất là vui sướng, giống như là gặp lại bạn thân vậy đó. Chúng ta vừa đi qua các nhà hàng, quán bar cũng khá giống khu Bùi Viện Việt Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ kết thúc hành trình dạo chợ đêm bằng xe túc túc, mà chúng ta sẽ đi bộ bên dưới để thưởng thức những món ăn nhé. Món ăn ở đây thì rất là phong phú, đa dạng. Có những món truyền thống của Campuchia, có những món từ Việt Nam đến hoặc là từ Thái. Có một quầy thức ăn Việt Nam như là cơm tấm, phở và để tên bằng tiếng Việt luôn. Lê gặp được là Lê reo lên luôn. Sau khi hội ý thì Lê và Dano quyết định chọn những món gỏi Campuchia, cay toe tét miệng luôn. Nhưng mà bây giờ nhắc lại thì vẫn còn thèm, những cái vị chua cay thì rất là gây nghiện và bắt mắt phải không nào? Toàn bộ khu ăn uống, hàng quán được bán trong những cái kiosk trên xe và có thể di chuyển được dọc theo một cái con đường rất là dài, khoảng 1 đến 1,5 km, và một bên của dòng sông có công viên với những cây xanh rất là mát và sạch sẽ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với khu mua sắm. Nào là những quà lưu niệm nè, những cái túi, giỏ xách handmade, rồi những bức tranh Phật, rồi quần áo, trang sức, phụ kiện. Đặc biệt là ở đây có bán những bức tượng Phật ở khu vực này luôn nha. Đây là khu trang sức, đây là khu áo quần, nhiều chưa? Có cả trang sức bằng vàng, bằng bạc nữa nha. Theo kinh nghiệm của Lê, nếu như mình chưa đến Angkor Wat thì buổi tối mình nên đi dạo ở chợ đêm trước. Sau đó mình nên mua những cái vật dụng phù hợp cho chuyến đi Angkor Wat của mình, như là nón mũ có vành để chống nắng, dù để phòng khi mưa, quần và váy dài, bởi vì trong Angkor Wat quy định là chúng ta phải mặc qua đầu gối. Đặc biệt là nên mua một cái quạt tay, mình nói thiệt là chân ái luôn đó, bởi vì đi bộ rất là xa, là dài và nóng nực oi bức của thời tiết Campuchia mình chưa có quen đó. Nhất là trong đám đông cả mấy trăm mấy ngàn người thì rất là nóng nực luôn. Mọi người nhớ mua nha. Và bây giờ đã kết thúc một ngày của Lê và Dano ở Siem Reap. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye.